Cảnh phim gây sốc nhất Đàm Tùng Vận từng đóng trước đây, vô tình có hành vi nhạy cảm với bạn diễn nam khiến dân tình thót tim. Quy Lộ tiếp tục là một dự án gây sốt của Đàm Tùng Vận khi lên sóng trong thời gian vừa qua. Tưởng chừng sẽ không thành công trong lần đầu hợp tác, Đàm Tùng Vận cùng Tỉnh Bách Nhiên đã tạo ra nhiều khoảnh khắc lãng mạn bùng nổ, được người xem chia sẻ không ngừng. Tuy nhiên đây còn là bộ phim đánh dấu lần đầu tiên Đàm Tùng Vận táo bạo với một tình tiết 18+, đen tối, gây ái ngại tột độ. Cụ thể trên Weibo đang chia sẻ rầm rộ một cảnh phim khá nhỏ trong Quy Lộ, thế nhưng lại là phân đoạn đen tối mà khán giả chưa từng xem qua trong bất cứ dự án nào của Đàm Tùng Vận. Lúc này Lộ Thần, Tỉnh Bách Nhiên đang lái xe chở Quy Hiểu, Đàm Tùng Vận. Quy Hiểu sau đó đã có hành động bỏ lại điện thoại của Lộ Thần vào túi quần của anh, do lúc này Lộ Thần không rảnh tay. Thế nhưng không biết lúc đút tay vào túi quần Lộ Thần, Quy Hiểu đã đụng phải gì mà nét mặt cô bỗng tái mét, mắt thị trợn trừng vô cùng xấu hổ. Quy Hiểu đút điện thoại vào túi quần Lộ Thần nhưng đụng trúng thứ khác. Cảnh quay sau đó là Lộ Thần cúi xuống nhìn rồi mỉm cười ý nhị. Hiện tại phân đoạn nhạy cảm giữa Đàm Tùng Vận và Tỉnh Bách Nhiên đang rầm rộ trên Weibo. Không ít khán giả bày tỏ thái độ dở khóc dở cười với đôi trẻ, còn đùa rằng Vận Mon giờ đã trưởng thành thật rồi. Nhiều người cho rằng cảnh quay này không phản cảm, chỉ là một chi tiết đùa 18+ để thêm gia vị cho bộ phim. Ngoài đời tôi với bạn trai cũng hay đùa vậy, nói chung xem phim vui vẻ vì cũng thực tế, một cư dân mạng thẳng thắn chia sẻ. Quy Lộ đánh dấu một thành công tiếp theo của Đàm Tùng Vận, dù vẫn quanh quẩn ở thể loại tình cảm lãng mạn. Song, nàng Tiểu Hoa 9X đang có sự nghiệp rộng mở, bước sang trang mới nhờ những vai diễn đột phá, thoát mác, nữ thần thanh xuân. Tuy nhiên nhiều khán giả vẫn nghi ngại do sự cản trở lớn nhất với Đàm Tùng Vận hiện tại chính là ngoại hình, baby, của cô. Mặt khác, nữ diễn viên được khen ngợi có phản ứng hóa học, bùng nổ với Tỉnh Bách Nhiên chàng tiểu sinh có thừa năng lực để diễn cảnh tình cảm trưởng thành với bạn diễn nữ. Tỉnh Bách Nhiên sinh năm 1989, tại Thẩm Dương, một trong những thành phố lớn nhất ở Đông Bắc Trung Quốc. Năm 2007, Tỉnh Bách Nhiên đoạt giải quán quân vòng chung kết toàn quốc tài năng, Cố Lên, Hảo Nam Nhi, nổi tiếng chỉ sau một đêm. Anh được công ty Hoa Nghị huynh đệ liên hệ mời ký hợp đồng. Đam mê âm nhạc, Tỉnh Bách Nhiên cùng bạn thành lập nhóm nhạc tên Bobo. Những ca khúc của nhóm nhạc Bobo nhận về một số thành tích nổi bật như giải Kim Khúc hay lọt vào danh sách 8 ca khúc Hoa ngữ toàn cầu. 5 năm sau khi nhóm tan rã, Tỉnh Bách Nhiên mới quay trở lại với âm nhạc qua những bài hát trong các bộ phim mà anh tham gia. Đáng chú ý như Không Thể Quên, trong Tình Yêu Vượt Qua Ngàn Năm, Mộng Ước Thuở Ban Đầu, ở tác phẩm Yêu Em Từ Cái Nhìn Đầu Tiên. Đến năm 2017, anh kết hợp cùng nữ ca sĩ Điền Phước Trân trong ca khúc chủ đề bộ phim Người Đẹp và Quái Vật. Từ 2010, Tỉnh Bách Nhiên rẽ hướng sang diễn xuất. Anh tham gia nhiều phim, nhưng chủ yếu vai phụ như Ảnh Tử Ái Nhân, Repeat I Love You, Viên Đạn Biến Mất, The Bullet Vanishes, Thất Cô, Lost and Love. Tuổi nghề trẻ, nhưng Tỉnh Bách Nhiên đã tham gia trên dưới 28 bộ phim và giành được nhiều giải thưởng quan trọng trong nghề. Anh từng đoạt nam diễn viên phụ xuất sắc nhất tại Liên hoan phim Trung Quốc Trường Xuân lần thứ 13, 2016, nam diễn viên xuất sắc nhất tại Neta Attitude Award 2017, giải thưởng nghệ sĩ mới xuất sắc trong LSP Điện ảnh Sinh viên Bắc Kinh. Anh đồng thời nhận đề cử cho nam diễn viên mới xuất sắc tại giải Kim Tượng Hồng Kông, Trung Quốc, lần thứ 30. Tên tuổi Tỉnh Bách Nhiên vụt sáng nhất khi anh tham gia Chúng Ta Của Sau Này với vai diễn Lâm Kiến Thanh. Bộ phim xoay quanh mối tình của Lâm Kiến Thanh và Phương Tiểu Hiểu, Châu Đông Vũ. Họ gặp gỡ trên chuyến tàu Xuân Vận về quê ăn Tết. Từ đó, đôi bạn trẻ cùng nhau gắn bó và chia sẻ những ước mơ nơi Bắc Kinh sầm uất và nhiều hứa hẹn. Chúng Ta Của Sau Này đã trở thành một trong những tác phẩm điện ảnh nổi trội nhất về thể loại tình cảm
chính kịch của nền điện ảnh Trung Quốc. Bộ phim sở hữu doanh thu phòng vé ấn tượng khi thu về 191 triệu đô la Mỹ chỉ sau 2 tuần công chiếu. Hiện, Tỉnh Bách Nhiên và Đàm Tùng Vận cùng kết hợp trong tác phẩm Quy Lộ, Đường về nhà. Lên sóng từ ngày 14 tháng 3, đến nay, Quy Lộ là phim truyền hình nhận về sự quan tâm của công chúng. Chuyện phim xoay quanh chuyện tình của Lộ Viêm Thần, Tỉnh Bách Nhiên và Quy Hiểu, Đàm Tùng Vận, cả hai từng là tình đầu của nhau. Tuy nhiên, sau khi tốt nghiệp, Lộ Thần đi tập huấn xa, cuộc gặp của họ ít dần. Những mâu thuẫn cả hai ngày một nhiều thêm và cuối cùng họ chọn rời xa nhau. Dù chuyện tình của cả hai đã là quá khứ, thế nhưng họ đều không thể quên người đã từng ở cạnh mình. Để bên nhau một lần nữa, Lộ Thần và Quy Hiểu phải trải qua nhiều thử thách. Tuổi thơ vất vả cùng bà ngoại, thành công trong nghệ thuật là vậy, nhưng ít ai biết rằng Tỉnh Bách Nhiên từng có tuổi thơ cơ cực và vất vả. Khi vừa tròn 28 ngày tuổi, anh bị cha mẹ bỏ rơi và được bà ngoại nuôi nấng đến khi trưởng thành. Từ nhỏ anh đã biết phụ giúp việc nhà và luôn chăm sóc bản thân để bà không phải lo lắng. Tới khi Tỉnh Bách Nhiên thành công thì bà đã ra đi do tuổi cao sức yếu. Trong suốt sự nghiệp, Tỉnh Bách Nhiên từng hẹn hò Nghê Ni, nhưng chia tay sau 2 năm gắn bó. Gần đây, tháng 3 năm 2023, tài tử và Lưu Văn công khai tình cảm với màn tương tác ngọt ngào khi dự show thời trang tại Paris. Theo Sohu, đây là lần đầu họ xuất hiện chung ở sự kiện kể từ khi bị bắt gặp hẹn hò vào tháng 6 năm 2022. Dù đã gần 40 nhưng nhờ ngoại hình trẻ trung, Đàm Tùng Vận dễ dàng hóa thân thành thiếu nữ 18 tuổi. Tuy nhiên, đây vừa là lợi thế và cũng là bất lợi của cô. Đàm Tùng Vận là một trong những ngôi sao đang được chú ý hiện nay. Tên tuổi của cô được chú ý qua những bộ phim Thanh Xuân Vườn Trường. Mới đây nhất, cô có tác phẩm Quy Lộ đang được lên sóng. Có thể nói, nhiều năm qua, Đàm Tùng Vận là cái tên quen thuộc trên màn ảnh nhỏ với ngoại hình trẻ trung xinh đẹp, dáng người nhỏ nhắn, trẻ trung. Sở hữu gương mặt tròn bầu bĩnh và đôi mắt to, nữ diễn viên dễ dàng đóng vai học sinh, sinh viên, thiếu nữ dù hiện tại cô đã bước sang tuổi 33. Trong Quy Lộ, Đàm Tùng Vận vào vai Quy Hiểu, một cô gái tầm tuổi 16 sống trong sự đùm bọc của gia đình. Mặc dù chỉ là những phân cảnh nhỏ thông qua lối kể chuyện đan xen giữa hiện tại và quá khứ, thế nhưng cô vẫn làm tốt vai diễn của mình. Lý do không khó hiểu vì đây là vai diễn thế mạnh của mỹ nhân họ Đàm. Truyền thông Hoa ngữ gọi cô là nữ thần thanh xuân, khi những vai diễn trẻ tuổi đều được vô vào, vai khá ngọt, không gượng gạo. Quy Hiểu trong Quy Lộ được Đàm Tùng Vận khắc họa một cách chân thật. Với nét trẻ trung tinh nghịch, ánh mắt trong trẻo, nụ cười như mang cả mùa xuân, nhiều khán giả đánh giá cô không khác gì nữ sinh trung học 16 tuổi. Dù việc đóng vai trẻ hơn so với tuổi thật vốn được xem là thế mạnh của Đàm Tùng Vận nhưng nó cũng là điểm yếu của cô. Nếu xét về ngoại hình, khán giả khó tìm được điểm bất hợp lý nếu một diễn viên U40 như Đàm Tùng Vận đóng các vai diễn 16 đến 18 tuổi. Tuy nhiên, một điều cô không thể che giấu được, đó chính là ánh mắt. Trong Quy Lộ, dù đóng vai 16 tuổi nhưng Đàm Tùng Vận vẫn để lộ sự từng trải qua ánh mắt. Có lẽ, với một nữ diễn viên đã 33 tuổi, dù có giỏi thế nào, cô cũng không thể che giấu được ánh mắt của một người trưởng thành, trải qua nhiều thăng trầm. Nhiều khán giả đánh giá, dù vai diễn trong Quy Lộ vẫn có sự hồn nhiên, thanh xuân nhưng nó khác với những vai diễn trước đây của cô như Tiêm Tiêm tinh nghịch trong Lấy danh nghĩa người nhà, Cảnh cảnh của Điều tuyệt vời nhất của chúng ta. Lấy một dẫn chứng khác, Châu Tấn đóng vai Như Ý trong Hậu cung Như Ý truyện, dù nhờ công nghệ, trang điểm, cô vẫn có thể vào vai diễn lúc 16 đến 17 tuổi. Nhưng trong ánh mắt, giọng nói của cô không thể che giấu là một người từng trải. Quay trở lại Đàm Tùng Vận, có thể nói ngoại hình quá trẻ cũng là điểm yếu chí mạng khiến Đàm Tùng Vận khó chuyển mình sang những nhân vật phụ nữ trưởng thành. Cô có một gương mặt trẻ,
vóc dáng nhỏ nên đôi khi nữ diễn viên chỉ mãi bó buộc mình ở những vai thanh xuân, vậy nên muốn thoát khỏi vỏ bọc này để đóng những vai diễn trưởng thành, từng trải hơn, buộc cô phải nỗ lực nhiều hơn.